Thực ra là bạn bên kia là một võ sĩ ưu tú, còn mình thì mình không có gì để mất hết. Bất lợi rất lớn với Huy Hoàng. Giải trận các tháo ra dành cho võ sĩ của BFC Phú Quốc. Mình cứ đánh thôi. Đông nào. Xin chào, mình là Lê Huy Hoàng, mình là võ sĩ MMA và đang sinh hoạt tại câu lạc bộ BFC Phú Quốc. Mình thì hồi xưa là một cậu bé nghịch lắm, cho nên là hầu như là đa số mấy cái phần mà chân tay đa số là mình tham gia. Khi mà nghe có một lớp tổ chức ra bởi một người thầy mà nó miễn phí nữa thì mình cũng nghe võ thuật, cho nên là mình đăng ký thôi. Lúc đó mình chưa hình dung MMA là cái gì hết đó, mình chỉ biết nó là đánh nhau thôi. Nhưng mà sau này mình tập rồi thì mình mới biết là nó không phải là đi ra ngoài đường rồi đánh nhau cho hả giận xong rồi thôi, nhưng mà nó có một cái gì đó nó rất khác đánh nhau. Bữa đó là ngày đầu tiên Hoàng nó tới tập với lớp, do mình sẽ hỏi là mấy bạn tới đây là ba má giới thiệu hay là tự tới. Mấy bạn nói là tự tới. Thì mấy bạn đó thường là đa số là đều có cá tính hết. Mấy bạn nhỏ thường hay tập rồi sau đó là một thời gian nó không có tiếp tục được nữa thì bắt đầu mấy bạn dừng lại. Còn thì bữa đó chấn thương thì họ nghỉ, mình nghĩ là khoảng cỡ tháng 2 tháng là bạn quay lại. Và đúng tháng 2 tháng là bạn quay lại. Nó cũng lì, cái tuổi trẻ nó có những cái giai đoạn như vậy và may mắn thì Hòn vẫn đi tới bây giờ. Khoảng thời gian đầu thì cơ sở vật chất nói thẳng ra là không có gì hết. Lúc đó cũng còn nhỏ quá, mình cũng chưa nghĩ tới cái chuyện là có cái chỗ nào tươm tất hơn hay không. Nó chỉ đơn giản là mình thích, mình chỉ nghĩ chứ tới việc đi tập thôi. Ở Kiên Giang nói chung và ở Phú Quốc nói riêng thì khá là ít võ sĩ đi đánh MMA. Thì điều đó cũng dễ hiểu, tại vì ở Phú Quốc chỉ có một câu lạc bộ MMA duy nhất của bên mình là BFC thôi. Bản thân mình thì hiện tại mình cũng đang làm bên scuba diving để có thể có tiền để nuôi dưỡng cái đam mê đánh đấm của mình. Đợt đó khi mà mình lên trên Sài Gòn á, ra người ta cũng đâu biết mình là ai đâu, mình cũng không biết là hỏi với ý định gì, nhưng mà người ta hỏi là mình ở đâu thì mình trả lời là mình ở Phú Quốc. Sau đó thì người ta lại hỏi một câu là Phú Quốc ở đâu, hồi nào bây giờ chưa nghe tới Phú Quốc. Thì mình có tham gia một giải đấu, đối với mình đó là một cái giải đấu lớn nhất tại thời điểm đó. Nó tên là Land Championship. Để chuẩn bị cho cái giải đấu lần đó thì trước 2 tháng mình đã tăng cường tập luyện hơn nhiều. Nói chung là mình tập, mình đánh, nhưng mà tất cả mọi người trong phòng tập cũng đều bị tâm lý theo. Mình phải ép cân từ 62 về tới 56 trong vòng 5 ngày. Nó khiến cho mình rất là mệt, mệt về cơ thể là nhất. Còn cái phần mệt đặc biệt nhất đó chính là mệt về tâm lý. Mình tự trách bản thân mình, nhiều luồng suy nghĩ khác nhau ùa tới. Và đặc biệt là một cái là mình sợ thua. Người ta có cái chỗ ăn, chỗ tập, có chỗ dinh dưỡng, có chỗ có kinh tế. Còn mình ở đây mình phải tự làm hết tất cả mọi thứ, cho nên là mình tự ti về mặt đó lắm. Nhưng mà thật ra nhờ cái đó cho nên là mình cũng suy nghĩ ngược lại là như thế này nè. Cái người sợ thua á, là cái bạn bên kia chứ không phải là mình. Tại vì mình thì đâu có ai biết tới đâu, nhưng mà bạn kia có mọi thứ. Mình đã bắt đầu con số âm rồi thì không thể nào mà âm hơn được nữa đâu. Có gì đâu nữa mà phải sợ. Chứng minh được cái chuyện mình tốt, mình tất sẽ thắng.
Và chúng ta đến với trận đấu hạng cân 56 kg của nam giữa Lê Huy Hoàng võ sĩ góc đài đỏ. Trong những phút đầu tiên, bạn này kiểm soát mình rất là tốt Là những tình huống thăm dò từ Lê Huy Hoàng. và bạn có đấm một cú đấm clean shot. Một tình huống đông đảo. Thì khi mà mình vừa tỉnh lại khoảng tầm 1 giây thôi, tại thời điểm đó mình dặn mình là phải bình tĩnh lại. Vừa rồi là một cú đấm rất nặng vào thẳng cằm của Huy Hoàng và là một bất lợi rất lớn với Huy Hoàng. Mình cứ thế mà đánh và finish bạn ở đó. Và bây giờ là chen ngửa chốc để khóa tam giác được tạo ra dành cho võ sĩ của PFC Phú Quốc. Rất nhanh, rất chặt, đã cắm được một tay và có thể chuyển sang A3. Và như vậy là submission. Chiến thắng thuộc về võ sĩ Lê Huy Hoàng. Thì sau khi mà thắng một bạn ưu tú như vậy thì ánh mắt của mọi người không chỉ riêng về mình mà nhìn về cả nguyên câu lạc bộ của mình cũng được mọi người quan tâm. Mình nhận được một lời mời đến từ đội tuyển Bình Dương, Sanda Bình Dương đánh USU, nhưng mà mình không chấp nhận. Trải qua biết bao nhiêu thăng trầm như vậy, mình chỉ biết PFC Phú Quốc thôi, và mình cũng chỉ muốn đi đánh nhau đại diện cho PFC Phú Quốc thôi. Thật ra mình rất muốn có một phòng tập riêng cho mình, có một cái nơi cho các em có thể tới, mình có thể trao cho em có sức khỏe, có khả năng phòng vệ chính đáng cho bản thân mấy em là mình vui rồi. Sau tất cả, mình mới nhận ra được điều kiện nó không phải là thứ quyết định con người của bạn ở đâu. Chỉ cần kiên trì với quyết định của bạn và bạn phải thật sự muốn, bạn sẽ thành công. Mình là Lê Huy Hoàng và đó là cách mình vượt trên giới hạn.